còn cây nào đứng được. Cô ơi, cứ đội đi. Cầm lấy đội đi. May quá thì mỗi cây cao vót này không sao. Thái cứ lấy mũ bảo hiểm anh đội. Đây anh lấy cho. Lấy mũ bảo hiểm đội. Không, anh vào lấy mũ bảo hiểm cho em nhá. Mày thế cây. Sao hoàng hết không còn gì anh chị em ạ. Sợ thật. Nề quá. Vâng. May quá nhà có cây cao nhất này. Đứng yên ngang.